Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh đúc nha. Một món bánh truyền thống từ bột gạo. Vừa béo vừa ngon nè. Và mình ăn cùng với nhân thịt nấm. Nó giòn giòn sừng sực luôn. Chan thêm nước mắm chua ngọt nữa. Bánh này thì mình có thể ăn nóng hoặc là mình ăn nguội đều ngon hết. Thì mời các bạn cùng xem video nha. Mình chuẩn bị trước 100g bột gạo. Và bột gạo này thì mình dùng bột gạo lọc nha. 100g bột năng thì hai loại là 200g. Chút xíu muối. Với 200g bột thì mình dùng nửa lít nước cốt dừa và nửa lít nước lọc, là tổng cộng là 1 lít nước. Pha bột luôn, cho hết bột gạo vô, bột năng. Rồi các bạn cho muối vô luôn. Sẽ cho nước vô trước ha, mình sẽ khuấy bột trước. Thì cho nước vô á, các bạn khuấy trước vậy nè, để cho bột nó hòa tan nhanh. Xong rồi cái bột nó tan rồi mình hãy cho nước cốt dừa vô. Thì đối với cái bánh đúc này á, nếu mà theo bánh đúc nóng luôn thì không có dùng nước cốt dừa. Nhưng mà mình biến tấu chút xíu thì mình dùng thêm nước cốt dừa, giống như là mình ăn bánh đúc mặn vậy đó. Rồi cho toàn bộ cái phần nước cốt dừa vô. Thì cái bột nó béo béo, mình ăn nó sẽ ngon hơn. Khuấy đều xong rồi các bạn sẽ để yên 15 phút nha, cho bột nó nở ra thì bánh nó mới ngon. Tiếp theo mình dùng 200g thịt nạc mình xay ra. Nấm mèo thì ngâm nước cho nó nở ra. Các bạn ngâm nước chút xíu là nó nở à. Nửa cái củ hành tây, một ít ngò rí cũng như là hành lá, để chút nữa mình cho vô nhân cho nó thơm. Rồi nấm này các bạn sẽ vắt nước á, mình rửa 2-3 nước cho nó sạch, xong rồi cái mình cắt cái rễ bỏ đi nè. Cắt sạch hết rồi chút nữa các bạn sẽ băm cho nó nhuyễn nhuyễn ra. Nấm mèo á, các bạn cho vô nhân á, thì nhân nó sẽ giòn sực sực luôn. Còn nếu mà muốn thơm hơn thì mình cho thêm nấm đông cô, là nấm hương á. Sắc nấm mèo xong thì mình đi cắt củ hành luôn. Củ hành này thì mình dùng nửa củ thôi. Băm cho nó hơi nhuyễn nhuyễn chút để mình xào. Sắc hành lá luôn nha. Còn cái phần ngò rí á, thì chút nữa mình cắt riêng rồi cái mình cho lên trên. Phi thơm phần hành tím rồi để qua một bên. Rồi mình sẽ cho hành tây vô mình xào. Xào với 2 muỗng canh dầu cho hành nó thơm. Khi hành thơm thì các bạn sẽ cho toàn bộ phần thịt đã xay vô. Thịt này thì mình dùng thịt nạc á. Các bạn xào cho nó săn thơm lên, mình cho nấm vô nha. Thì phần nhân này nếu như các bạn thích ăn có rau củ thì mình cho thêm củ sắn và củ cà rốt. Hôm nay thì mình ăn thịt và nấm thôi. Và nêm hạt nêm nè. Đường. Dầu hào. Gia vị thì các bạn điều chỉnh lại. Cho cái nhân nó vừa thôi, nó đừng có quá mặn. Xào đều cho gia vị nó ngấm vô trong nhân. Thịt đã chín rồi, bây giờ các bạn sẽ lấy hành mình cho vô. Cho vào một ít tiêu xay. Rồi đảo đều nữa nha, là mình tắt bếp được rồi. Để nhân ở đây xong rồi mình quay trở lại mình đi khuấy bột. Chọn cái nồi mà nó hơi dày đá chút xíu, cho hết phần bột vô. Mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh dầu hành phi nè. Có dầu ăn vô á, thì khi mà mình khuấy bột á, bột nó bóng mướt và nó béo. Khuấy bột thì mình để lửa nhỏ thôi nha, để cho bột nó chín từ từ, nó không có bị đóng ở dưới đáy nồi. Và khuấy đều tay. Khuấy chút xíu là các bạn sẽ thấy bột nó sẽ có cái dạng sệt sệt ở dưới đáy nồi á. Đừng có khuấy lửa lớn thì bột nó dễ bị ốc trâu. Bây giờ nó có một màng nhẹ nhẹ nè. Và mình khuấy liên tục nha. Nếu cái bước này các bạn làm không kịp thì mình tắt bếp đi, rồi chút nữa mình mở trở lại, để không thôi là nó bị ốc trâu. Rồi bây giờ bột của mình nó mịn ra nè. Khuấy chút xíu cũng nhanh lắm các bạn. Bây giờ nó mịn và nó lỏng ra. Các bạn sẽ để lửa thiệt là nhỏ nha. Và mình lấy cái nắp mình đậy lên để cho bột nó chín. Đậy khoảng chừng 1 phút là mình mở ra.
Mở nắp ra, các bạn sẽ khuấy bột. Đậy lâu quá thì nó cũng dễ bị khét ở dưới nồi á. Mình khuấy sơ cái. Xong rồi các bạn hãy đậy tiếp lại. Thì mình đậy khoảng chừng 2-3 lần là bột nó chín nè. Khi thấy mà bột nó trong á, mà mình dỡ bột lên, bột nó chảy xuống, nó có một dòng chảy lõm là bánh nó sẽ chín, mình tắt bếp luôn. Ăn nóng á, thì mình sẽ cho ra tô để mình ăn luôn. Các bạn múc ra, ăn nóng á, thì bột nó sẽ lỏng, nó mềm hơn. Phần còn lại thì mình sẽ cho ra cái khuôn để chút nữa mình sẽ ăn nguội để thành cái món bánh đúc miền Tây. Cho ra hết, các bạn dàn cho cái mặt nó phẳng ra ha, rồi mình để ở đây cho nó nguội. Chút nữa mình hãy cho nhân vô mình ăn. Phần bánh còn nóng thì mình sẽ cho nhân lên. Rồi các bạn sẽ cho lên đây một ít đậu phộng rang nữa. Ăn theo cái kiểu bánh đúc Hà Nội á, là phải có đậu phộng rang, hành phi, một ít rau thơm. Giá này có thể trụng nước sôi á, rồi mình ăn cùng với nước mắm. Có thể ăn nước mắm mặn hoặc là mình ăn nước mắm chua ngọt. Vậy là đã xong cái món bánh đúc nóng rồi nè. Rất là hấp dẫn luôn. Phần bột thì nó có cái độ mềm mềm dai dai. Mời các bạn nha. Béo nè, mềm mềm nè. Ăn vô cái nước mắm thì nó chua chua ngọt ngọt nữa. Rất là đậm đà luôn. Bánh đúc nóng. Nếu như bạn nào mà chưa thử qua cái món bánh này thì hãy làm và thưởng thức nha. Bảo đảm các bạn sẽ bị nghiện với cái món bánh đúc này. Mình ăn cùng với nước mắm chua ngọt thì nó mới ngon nha. Ăn với nước mắm mặn thì nó sẽ không đậm đà bằng. Cái khuôn này thì nãy giờ mình để cũng lâu rồi, giờ nó nguội rồi. Nếu bánh mà nguội thì cái bột nó sẽ dai hơn so với cái bánh còn nóng. Rồi các bạn cho nhân lên. Nó sẽ ra được cái món bánh đúc của miền Tây á, hay là bánh mặn á. Hấp dẫn quá nè. Bánh đúc miền Tây là phải béo nước cốt dừa và không có ăn cùng đậu phộng, nhưng mà cái nhân phải có củ sắn á, nó mới thơm và mình ăn nó giòn giòn, nó ngon hơn. Và đến đây á, thì mình chúc các bạn ngon miệng với hai món bánh đúc cùng một công thức này nhé. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.